All right, in this video, what I'm going to show you guys is how to buy Dogecoin, cryptocurrency in Robinhood account within 1 to 2 minutes. Thì trong cái video này, Jimmy sẽ hướng dẫn cho quý anh chị đó làm thế nào để mua cái cryptocurrency Dogecoin chỉ trong 1 cho đến 2 phút thôi, rất là đơn giản. Click right into Robinhood account and type in your PIN, and now mình vào ở dưới đây search for Dogecoin, okay? In here. Remember, guys, I personally think the best way to buy crypto right now is through Robinhood. They make it so simple and it's so convenient to buy. This is another app. It's called Binance US. Thì quý anh chị đó mà muốn mua mà crypto Dogecoin đó thì cái đơn giản nhất là dùng cái app của Robinhood account, rất là đơn giản và tiện lợi. Còn quý anh chị có thể mua từ những cái app như là Binance US thì cũng được. Hiện tại Robinhood á, là mình bỏ tiền vào là nó cho mình mua cái Dogecoin liền luôn. Mấy ngày trước đó thì mình phải cần đợi chờ 3-4 ngày, nhưng mà bây giờ là nó đã remove những cái restriction đó rồi. So recently Robinhood, they limit the account. You have to wait for 3 to 4 days, but now they already removed the restriction, so it should be fine. So you can purchase crypto instantly. So click on buy. So for example, let's say right now I want to buy $2 of Dogecoin, for example. So bây giờ chị mình muốn mua 2 đồng ha, giả sử thì click, chị mình type in 2 đô đó, xong rồi bấm chữ review. Sau đó chỉ cần swipe lên thôi. All I do is type in $2, and I do right now is swipe up. Make sure the price is good. Right now the price is 8 cents, so I'm gonna swipe up right away. For example, send an order in. So that is done. I spent $2, less than $2, and have 24 coin right here. Very simple. Click OK. And now, if you look right here, quý anh chị coi đó là bây giờ sau khi mình mua xong đó thì nó sẽ hiện cái account của mình nó nằm ở trên đây, ok, nó nằm ở trên đây là mình thấy được những cái tài khoản nào mình mua. Còn những cái dưới đây đó, thì những cái stock cho mình coi thôi. So you will receive your stock all the way on the top right here, so you can see very easy, okay? And if you want to purchase more, click right here and click on buy more, like $80, whatever you can put in here. If you want to sell, click right here to sell. Okay, like for example, type in like $2, you want to sell it. Okay, now it's I'm already profit already. See right here, it's very simple as that. All right, there you go. So this is the tutorial of how you purchase cryptocurrency Dogecoin from Robinhood account. Okay, it's very simple. Thì đây là cái tutorial quý anh chị có thể làm thế nào để mua cái Dogecoin trong Robinhood account, rất là dễ thôi, nó không có gì khó cả. Ok, có những câu hỏi gì thì type in the comment để hỏi Jimmy. Thank you, quý anh chị. Thank you guys very much. Have a nice day. Bye.